Phùng Thiệu Phong và con trai cùng song ca trên sân khấu hát tặng Triệu Lệ Dĩnh khiến cô xúc động rơi nước mắt. Đêm Bắc Kinh chậm rãi buông xuống, ánh đèn sân khấu lung linh phản chiếu trên nền nhạc dịu dàng. Không khí trong khán phòng trở nên ấm áp lạ thường, nơi diễn ra một chương trình ca nhạc đặc biệt với chủ đề tình yêu và gia đình. Ai cũng biết đêm nay có một tiết mục bí mật được ban tổ chức giữ kín đến phút cuối cùng. Và khi MC mỉm cười giới thiệu xin mời nghệ sĩ Phùng Thiệu Phong cùng một vị khách nhỏ đặc biệt của anh ấy lên sân khấu, khán phòng lập tức vang lên những tràng pháo tay kéo dài không dứt. Từ phía cánh gà, Phùng Thiệu Phong bước ra trong bộ vest đen thanh lịch, tay dắt một cậu bé khoảng 5 tuổi, đôi mắt to tròn, khuôn mặt bầu bĩnh, nụ cười hệt như Triệu Lệ Dĩnh thuở nào. Cậu bé nắm chặt tay cha, hơi rụt rè trước đám đông, nhưng ánh mắt sáng long lanh, chứa đầy niềm háo hức. Khán giả như vỡ òa trong xúc động, không ai ngờ anh lại mang con trai lên sân khấu. Hôm nay, Phùng Thiệu Phong nói, giọng anh trầm ấm nhưng có phần run, tôi và con trai muốn hát tặng một người đặc biệt, một người đã cho chúng tôi rất nhiều yêu thương, dù giờ đây, cô ấy chỉ còn là một phần trong ký ức. Cả hội trường lặng im, ai cũng hiểu người anh nhắc đến Triệu Lệ Dĩnh. Tiếng piano vang lên nhẹ nhàng, mở đầu cho ca khúc Vì yêu nên nhớ, một bài hát do chính Phùng Thiệu Phong sáng tác, được anh viết trong những tháng ngày xa cách. Em như làn gió thoảng qua, để lại hương trên vai anh, dù năm tháng có phai nhòa, tim này vẫn nhớ tên em. Giọng hát của Phùng Thiệu Phong không phải là giọng ca chuyên nghiệp, nhưng có một thứ mà không nghệ sĩ nào có thể giả tạo được: cảm xúc thật. Mỗi từ, mỗi câu đều như chứa đựng những điều anh không thể nói ra. Khi anh hát đến đoạn thứ hai, cậu con trai nhỏ cất tiếng hát cùng cha. Giọng bé trong trẻo, ngây thơ, có đôi chỗ lệch nhịp nhưng lại khiến người ta lặng người vì quá đỗi chân thành. Mẹ ơi, con thương mẹ nhiều. Như sao sáng giữa trời đêm, khán giả như nín thở, một số người lau nước mắt, còn ở hàng ghế phía xa nơi ánh đèn chưa kịp chiếu đến, Triệu Lệ Dĩnh đang ngồi lặng lẽ. Cô không hề biết trước điều này, ban đầu cô chỉ nhận lời tham dự với tư cách khách mời, hoàn toàn không hay rằng anh và con trai sẽ xuất hiện. Và giờ đây, khi nhìn thấy hình ảnh hai cha con trên sân khấu, một lớn, một nhỏ cùng nhau hát tặng cô, tim cô như thắt lại. Mỗi ca từ vang lên như lời thủ thỉ quen thuộc, cô thấy anh người từng là bờ vai, là mái nhà, là tất cả đang hát cho cô nghe, với ánh mắt chứa chan tình cảm mà bao năm qua anh vẫn giấu. Cô cố nén cảm xúc, nhưng đến khi cậu bé đưa tay chỉ về phía khán đài, giọng run run nói, mẹ ơi, con hát cho mẹ nghe nè. Triệu Lệ Dĩnh bật khóc, giọt nước mắt đầu tiên rơi xuống không kịp lau, rồi giọt thứ hai, thứ ba. Cả khán phòng dường như lặng đi, chỉ còn tiếng hát của hai cha con hòa trong tiếng piano ngân dài. Phùng Thiệu Phong hát đến câu cuối, giọng anh nghẹn lại, nếu có kiếp sau, anh vẫn muốn cùng em đi qua tháng ngày, để con mình không phải gọi mẹ ơi từ xa. Câu hát ấy vừa dứt, anh quay sang nhìn con trai, rồi cúi người hôn nhẹ lên trán cậu bé. Ánh mắt anh thoáng đỏ, vừa tự hào, vừa xót xa. Khán giả đứng dậy vỗ tay, không phải vì giọng hát hoàn hảo, mà vì họ cảm nhận được một tình yêu thật đẹp và đau, nhưng vẫn ấm áp. Triệu Lệ Dĩnh lấy tay che miệng, cố gắng giữ bình tĩnh, nhưng nước mắt vẫn không ngừng rơi. Người bạn bên cạnh khẽ đưa khăn giấy, thì thầm, cậu ấy vẫn còn yêu cậu, thật đấy. Cô không trả lời, cô chỉ nhìn lên sân khấu, nơi hai người thân yêu nhất của mình đang mỉm cười trong ánh đèn rực rỡ. Buổi biểu diễn kết thúc, Phùng Thiệu Phong dắt con trai rời sân khấu, vừa đi vừa cúi xuống hỏi nhỏ, con hát mệt không? Không ạ, nhưng mẹ có nghe thấy không bố? Cậu bé ngẩng đầu hỏi, mắt sáng rực. Anh khẽ mỉm cười, giọng nghẹn lại, có chứ, mẹ luôn nghe thấy con. Phía sau cánh gà, một bóng dáng quen thuộc xuất hiện, Triệu Lệ Dĩnh. Cô bước đến, vẫn lặng im, chỉ cúi xuống ôm con trai thật chặt. Cậu bé reo lên, mẹ ơi, con hát cho mẹ nghe đó, mẹ biết, con hát hay lắm. Giọng cô run run, nhưng ánh mắt đầy yêu thương. Phùng Thiệu Phong đứng lặng một bên, ánh mắt anh và cô chạm nhau không lời, không trách móc, chỉ có một điều không ai nói ra, vẫn còn thương. Người trợ lý lặng lẽ đứng xa, chứng kiến cảnh tượng đó mà nghẹn ngào. Ánh đèn hành lang phản chiếu lên gương mặt cả ba một gia đình, từng tan vỡ, nhưng trong giây phút này, lại trọn vẹn đến lạ thường. Cảm ơn anh, vì đã cho con hát bài đó, Triệu Lệ Dĩnh khẽ nói. Không chỉ con, mà anh cũng muốn hát cho em. Phùng Thiệu Phong đáp nhẹ, giọng trầm và đầy chân thành. Cô cúi đầu, mỉm cười, nước mắt lại lăn dài. Một nụ cười của sự tha thứ, của tình cảm chưa bao giờ mất. Đêm đó, mạng xã hội tràn ngập hình ảnh hai cha con Phùng Thiệu Phong song ca. Hashtag thăng PSUNGTSIEUPSONG gạch dưới Triệu Inh lọt top xu hướng chỉ sau vài phút. Hàng ngàn bình luận xúc động, một bài hát hơn vạn lời yêu, cầu mong họ lại là một gia đình. Triệu Lệ Dĩnh khóc, và chúng ta cũng khóc. Phía sau ánh hào quang, Triệu Lệ Dĩnh lặng lẽ về nhà cùng con trai. Cậu bé ngồi trong xe, dựa vào vai mẹ, nói nhỏ, mẹ ơi, bà bảo bài hát đó tên là Trái tim không ngủ quên. Cô khẽ đáp, giọng nghẹn lại, vì có những tình yêu không bao giờ ngủ quên, con ạ. Sáng hôm sau, truyền thông tràn ngập hình ảnh của buổi diễn.
Bức ảnh gây xúc động nhất là khoảnh khắc Triệu Lệ Dĩnh rơi nước mắt, còn Phùng Thiệu Phong nhìn về phía cô với ánh mắt dịu dàng, ấm áp. Không ai biết liệu họ có quay lại bên nhau không, nhưng chỉ riêng giây phút ấy cả thế giới như ngừng lại để lắng nghe tình yêu được kể bằng âm nhạc, và đâu đó trong lòng khán giả, ai cũng tin rằng có những tình yêu dù không trọn vẹn, vẫn có thể hóa thành giai điệu vĩnh cửu. Nếu có một ngày ta lạc nhau giữa cuộc đời, anh vẫn tìm về nơi có em mỉm cười, dù mưa gió, dù tháng năm tàn phai, trong tim anh, tình yêu ấy mãi xanh ngời. Phùng Thiệu Phong và con trai không chỉ hát cho Triệu Lệ Dĩnh nghe, họ hát cho chính ký ức của cả ba người nơi tình yêu từng nở rộ, rồi hóa thành ký ức ngọt ngào bất tận. Triệu Lệ Dĩnh viết thư hồi đáp cho Phùng Thiệu Phong sau buổi song ca. Đêm ở Bắc Kinh lặng lẽ, gió thổi nhẹ qua khung cửa sổ, mang theo hương hoa quế thoang thoảng. Triệu Lệ Dĩnh ngồi một mình trong căn phòng yên tĩnh, trên bàn là tách trà đã nguội, cuốn sổ nhỏ và một phong bì trắng tinh chưa đề tên người nhận. Bên ngoài trời, đèn đường vẫn sáng, nhưng trong lòng cô một khoảng mênh mang không thể gọi tên. Buổi tối hôm qua, hình ảnh Phùng Thiệu Phong và con trai đứng trên sân khấu hát tặng cô vẫn hiện lên rõ mồn một, từng giai điệu, từng lời hát của anh vẫn vang vọng trong tâm trí, khiến trái tim cô nhói lên rồi ấm lại. Cô đã khóc, khóc thật nhiều, không chỉ vì xúc động, mà vì nhận ra dù đã đi xa nhau, họ vẫn chưa từng hết yêu. Cô mở cuốn sổ nhỏ, hít một hơi thật sâu, rồi bắt đầu viết. Thiệu Phong à, anh vẫn như xưa, chỉ cần xuất hiện là khiến mọi người phải lặng đi. Em không ngờ, sau từng ấy năm, chúng ta lại gặp nhau theo cách ấy giữa hàng ngàn ánh đèn, giữa tiếng hát và những giọt nước mắt. Cảm ơn anh vì đã hát cho em nghe, và cảm ơn con vì đã hát bằng tất cả tình yêu của một đứa trẻ ngây thơ. Cô dừng bút, nước mắt lại lăn dài, cảm xúc lẫn lộn tràn về, vừa là nỗi nhớ, vừa là sự biết ơn, vừa là những tiếc nuối không tên. Anh biết không, khi con chỉ tay về phía khán đài và nói, mẹ ơi, con hát cho mẹ nghe, tim em như ngừng đập. Em đã cố mỉm cười, nhưng không thể, bởi trong giây phút ấy, em thấy lại hình ảnh của chúng ta hai người từng cười bên nhau trong căn bếp nhỏ, từng dỗ con ngủ trong những đêm mưa, từng tin rằng sẽ đi cùng nhau suốt đời. Cô viết chậm rãi, từng dòng như khắc xuống tim. Anh từng hỏi em, nếu một ngày chúng ta không còn bên nhau, em có hối hận không? Khi ấy, em im lặng, giờ đây, em có thể trả lời, không, em không hối hận, vì anh chính là thanh xuân đẹp nhất của em. Cô dừng lại, đưa tay chạm nhẹ vào mặt giấy nơi dòng chữ thanh xuân đẹp nhất còn chưa khô mực. Cô nhớ ánh mắt anh, nhớ giọng nói ấm áp, nhớ cách anh hay nghiêng đầu khi lắng nghe cô nói chuyện. Em vẫn dõi theo anh, dù lặng lẽ. Mỗi khi thấy anh trên màn ảnh, em không còn thấy đau như trước nữa, bởi em biết, dù chúng ta không còn là vợ chồng, nhưng trong lòng em anh vẫn là người đặc biệt nhất. Em đã từng nghĩ, yêu là phải ở bên nhau, là cùng chia sẻ mọi thứ, nhưng giờ em hiểu, đôi khi yêu còn là biết buông tay để người kia được sống thanh thản. Và anh đã làm được điều đó. Anh không giữ em, nhưng cũng chưa từng rời xa. Anh chọn cách yêu âm thầm, như cách anh hát đêm qua nhẹ nhàng nhưng sâu sắc đến mức khiến tim người nghe tan chảy. Cô ngước nhìn tấm ảnh nhỏ đặt trên bàn, bức hình chụp ba người trong một chuyến đi Disneyland năm nào. Cậu bé trong ảnh đang cười rạng rỡ, Phùng Thiệu Phong khoác vai cô, còn cô tựa đầu vào vai anh, trông như một gia đình hoàn hảo. Em không biết anh còn giữ bức ảnh này không, nhưng nếu còn, anh hãy giữ nó như một phần ký ức đẹp, được không? Con trai mình thật ngoan. Thiệu Phong à, em thấy trong mắt con có anh, và trong nụ cười con có cả em. Mỗi lần con nhắc đến ba, em lại thấy ấm lòng. Em biết, anh vẫn luôn quan tâm, dù không nói nhiều. Cô khẽ cười, nước mắt chảy dài nhưng môi lại cong nhẹ. Em muốn cảm ơn anh vì đã dạy con biết hát, biết yêu thương, biết cảm ơn mẹ bằng âm nhạc. Khi con cất tiếng hát, mẹ ơi, con thương mẹ nhiều. Em hiểu anh đang dạy con yêu thương em thay anh. Đó là món quà vô giá. Đã từng có những đêm em thức giấc giữa khuya, chỉ vì nằm mơ thấy anh. Trong mơ, anh vẫn cười, vẫn đưa tay vuốt tóc em, nói, Lệ Dĩnh, ngủ đi, mai còn quay phim sớm. Khi tỉnh dậy, căn phòng trống không, nhưng giọng nói ấy vẫn vang trong đầu. Cô ngừng viết, tựa lưng vào ghế, ánh đèn vàng hắt lên gương mặt dịu hiền của cô, người phụ nữ đã trải qua bao sóng gió nhưng vẫn giữ được vẻ dịu dàng vốn có. Em không mong mình quay lại, cũng không dám mơ về một gia đình trọn vẹn như người ta, nhưng em mong rằng mỗi lần anh nhớ đến em, anh sẽ mỉm cười, thay vì thấy đau. Em cũng sẽ làm như vậy, vì yêu thương không nên bị đóng khung trong nước mắt. Khi viết đến đây, cô dừng bút, trên bàn, ánh sáng từ cây đèn nhỏ hắt xuống, chiếu lên những dòng chữ ngay ngắn, tràn đầy cảm xúc. Cô gấp thư lại, cho vào phong bì, tay cô khẽ run, phải chăng vì xúc động, hay vì vẫn còn yêu. Trên phong bì, cô định viết, gửi, Phùng Thiệu Phong, nhưng rồi cô ngần ngừ, thay vào đó, cô viết một dòng khác, gửi người từng là bình yên của em. Cô mỉm cười, nụ cười ấy chứa đựng cả một trời kỷ niệm không bi lụy, không oán trách, chỉ còn lại sự biết ơn và lòng trân trọng. Cô không gửi lá thư đi, cô cất nó vào ngăn kéo nơi cô đã từng giữ những bức thư cũ của anh, bởi cô biết, có những điều chỉ cần được viết ra, không cần ai đọc, cũng đã là một sự giải thoát. Ánh nắng sớm tràn vào phòng,
Triệu Lệ Dĩnh khoác áo, ra ban công, hít một hơi dài. Bầu trời trong xanh, những tia nắng đầu ngày chiếu lên gương mặt cô, rạng rỡ như chưa từng có vết buồn. Điện thoại reo, tin nhắn từ Phùng Thiệu Phong, cảm ơn em đã đến buổi diễn, con rất vui, anh cũng vậy. Cô nhìn màn hình thật lâu, rồi chỉ nhắn lại 3 chữ, em cũng vui, không còn dài dòng, không còn ẩn ý, chỉ là 3 chữ nhẹ như gió, nhưng lại khiến lòng anh bình yên cả ngày hôm đó. Nhiều năm sau, người ta vẫn nhắc lại đêm song ca ấy như một kỷ niệm đẹp của làng giải trí Hoa ngữ. Không ai biết sau hậu trường, giữa họ còn điều gì chưa nói, chỉ biết rằng mỗi khi có ai nhắc đến tên Phùng Thiệu Phong, Triệu Lệ Dĩnh sẽ mỉm cười, và mỗi khi anh nhìn thấy nụ cười ấy trên màn hình, anh lại khẽ nói một mình, chỉ cần em hạnh phúc là đủ. Tình yêu ấy, dù đã xa, vẫn âm thầm tỏa sáng như ngôi sao cô độc giữa bầu trời đêm, không rực rỡ, nhưng vĩnh viễn không tàn. Em không giữ anh lại, vì yêu không phải là chiếm hữu, em chỉ giữ trong tim mình nơi anh vẫn ở, mãi mãi. Triệu Lệ Dĩnh, trong lá thư không gửi,